Cảnh rất đẹp. Và những cái ngày mà đang ở Trung Quốc như này, chúng ta lại nghe thấy cái việc là Mỹ đang tiếp tục tăng cường leo thang về chiến tranh thương mại với Trung Quốc. Đặc biệt là Donald Trump thì đã tuyên bố là từ mùng 1 tháng 9 đánh toàn bộ với phần còn lại của hàng hóa Trung Quốc thêm 10% thuế. Và điều này thì gây ra một tâm lý tương đối là tiêu cực đến nền kinh tế của Trung Quốc. Và chúng ta biết là từ khi mà chiến tranh thương mại nổ ra ấy, thì cơ quan ngân hàng trung ương Trung Quốc ấy, nhà điều hành tiền tệ của Trung Quốc ấy, rất là muốn giữ đồng nhân dân tệ không vượt qua cái ngưỡng là 7 tệ ăn 1 đô la Mỹ. Bởi vì vượt qua cái ngưỡng này lên một cái ngưỡng tâm lý rất quan trọng. Người ta sẽ sợ rằng là sau đó thì đồng nhân dân tệ sẽ tiếp tục mất giá, đi xuống. Cho nên họ luôn luôn chặn, bơm tiền ra để chặn ở cái mức 7 nhân dân tệ. Các bạn nhìn vào cái đồ thị đồng nhân dân tệ từ năm 2008 đến nay, các bạn có thể thấy điều đó rất là rõ. Thế mà những ngày này ấy, thì cái tỷ giá đó đã vượt qua 7 nhân dân tệ ăn 1 đô la Mỹ. Điều đó cho thấy là một cái sự mất kiểm soát, không kiểm soát được tình hình, đúng như cái điều mà Trung Quốc thường làm. Tôi ngồi đây ở bên dòng sông này, đằng phía sau tôi là Hồng Kiều. Hồng Kiều là cái cầu bắc ngang qua cái sông là sông Đà, ở đây gọi là sông Đà, đi qua cái Phượng Hoàng cổ trấn này rất là đẹp. Và phía sau tôi đây có một ông già đang câu cá, gợi nhớ tới hình ảnh của Khương Tử Nha ngồi câu cá, nhưng mà Khương Tử Nha này hơi béo. Chúng ta biết rằng là Việt Nam ấy là một cái nước mà có cái chính sách tiền tệ mà chúng ta neo cái tỷ giá của chúng ta vào đồng đô la Mỹ tương đối là ổn định. Nhưng đồng thời chúng ta cũng buôn bán rất là nhiều với Trung Quốc, nhập khẩu rất nhiều hàng của Trung Quốc. Cái việc mà đồng tiền Trung Quốc nó bị yếu đi cũng làm cho hàng hóa từ Trung Quốc mà sang Việt Nam nó cũng rẻ đi. Thì nó cũng làm cho ảnh hưởng một cách vô tình đến hàng hóa của Việt Nam. Đặc biệt là những cái nhóm hàng mà chúng ta đang cạnh tranh với hàng Trung Quốc từ phía nhập khẩu. Hàng gia dụng hay là thiết bị điện tử hay công nghiệp nhẹ và nhiều cái mảng khác. Thế điều đó là làm cho chúng ta thấy rằng là chúng ta phải có cái ứng xử, và đặc biệt là vấn đề liên quan đến vấn đề tiền tệ. Thì thường ấy, thì tôi nghĩ là chúng ta nên cũng có một cái sự phá giá nhẹ cho cái đồng tiền Việt để nó cân đối giữa cái đồng đô la Mỹ với cả đồng nhân dân tệ. Thì chúng tôi vẫn thường khuyến nghị như vậy. Chúng ta đi ở một cái nước đôi, ở như là đi dây giữa hai cái đồng tiền lớn này. Thì mà riêng cái đợt này ấy, trong cái bối cảnh hiện nay thì tôi nghĩ là chúng ta phải thận trọng. Bởi vì là bản thân Việt Nam cũng đang nằm ở trong cái danh sách gọi là được Mỹ coi như là một trong những cái nhóm 10 nước mà có cái khả năng là thao túng tiền tệ. Bởi vì Việt Nam cũng là cái nước mà can thiệp nhiều vào trong thị trường tiền tệ, tức là mua đô la để tăng dự trữ ngoại hối và đồng thời làm cho đồng tiền Việt là giữ giá ổn định mà không bị mạnh lên. Tôi thấy rằng là chính phủ Việt Nam cũng đang làm việc với chính phủ Mỹ rất chặt chẽ ở cái việc này để cho Việt Nam không bị rơi vào cái danh sách là có thao túng tiền tệ hoặc là có thao túng về vấn đề thương mại, mà trên cơ sở đó là Mỹ thì có những động thái trừng phạt hoặc là tăng thuế, áp thuế đối với Việt Nam, thì doanh nghiệp Việt Nam sẽ rất khốn đốn và khốn đốn hơn nhiều so với cái việc là hàng hóa Trung Quốc rẻ hơn một chút đấy, vì cái việc mà tiền tệ của họ giảm xuống. Thì tôi cho rằng là chúng ta cứ duy trì một cái sự ổn định tương đối của đồng tiền Việt so với đồng đô la Mỹ, và trên cơ sở đó thì đồng nhân dân tệ bị yếu đi một chút. Cũng nhìn ở đây chúng ta thấy rằng là khi mà đồng nhân dân tệ yếu đi ấy, thì cái sức mua của người Trung Quốc ở nước ngoài cũng bị giảm đi, trong đó là hàng hóa nhập khẩu của Việt Nam là bị giảm đi, và vì thế là nó cũng đã ảnh hưởng cái xuất khẩu của Việt Nam sang Trung Quốc. Mà hiện nay thì thị trường Trung Quốc của chúng ta nó rất là lớn, thì đây cũng là một cái vấn đề cho doanh nghiệp xuất khẩu mà tập trung vào thị trường Trung Quốc. Nhưng mà nói chung ấy thì cái việc mà đồng tiền Trung Quốc mà yếu đi thì nó đều ảnh hưởng một cách rất là kinh điển, tức là hàng Trung Quốc thì vào Việt Nam nhiều hơn và hàng xuất khẩu của Việt Nam sang Trung Quốc thì khó khăn hơn. Và tóm lại thì ý ở đây tôi muốn nói rằng là cái việc ấy mà đồng nhân dân tệ mà xuống giá ấy, là một cái sự thụ động, một cái điều mà bất đắc dĩ mà chính quyền Trung Quốc không thể kìm giữ được. Cái ảnh hưởng của chiến tranh thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc ấy thì có lẽ là không ảnh hưởng nhiều lắm đến nền kinh tế Trung Quốc ở bên trong,
Bởi vì nền kinh tế Trung Quốc ở bên trong rất là lớn, quy mô thị trường rất là rộng và họ tự chủ được rất là mạnh. Thế nhưng mà là về mặt công nghệ, về mặt phát triển trong tương lai, cạnh tranh quốc tế thì nó có thể sẽ ảnh hưởng. Và đây là cái vấn đề mà của các nước lớn quan trọng để thể hiện mình là có làm bá chủ, dẫn dắt được nhân loại, dẫn dắt được thế giới về ảnh hưởng về công nghệ, về văn hóa, về sức mạnh mềm hay không. Thì đây là một cái câu chuyện khác mà Mỹ đã có một cái chiến lược rất là lớn và rất là quyết tâm để giữ cho Trung Quốc ở vị trí thứ hai và cái khoảng cách nó không được tiến lại quá gần. Thì cái này chúng ta có thể sẽ bàn trong một cái vlog sau. Xin chào các bạn.